là cưới nhầm vợ dư. Thân làm chồng mà bị mắng chửi giống như con, thì dẫu có ăn thịt rồng nuốt cũng chẳng hề ngon. Thú thiệt là trên cõi đời này tôi không sợ cái con gì bằng con vợ. Em ơi, anh với em chẳng có duyên mà còn mắc nợ, nên kiếp này đây anh phải cưới em về làm vợ để cho em mắng chửi anh như một thằng ở đó không bằng. Anh ngán sợ em còn hơn sợ bà chăng, cái miệng của em ngày nào cũng cằn nhằn cắn nhằn, cứ dây dẫn nói hoài chẳng để kéo dài lâu. Anh thấy mình còn thua cả mấy đứa con nên tâm trí heo hồn còn lún dạng nhau. Anh muốn kêu gào cho thấu tận trời cao, sao lại yêu em để mà bị chửi. Chưa lúc nghỉ ngơi chớ gắng làm chi, từ sáng mới cho đến khi đi ngủ bấy nhiêu đó mà vẫn còn chưa đủ. Kim bao thấy cái thứ gì cũng chưa tên một, nhưng sao bây giờ lại đột ngột đổi thay. Lúc mới yêu nhau em duyên dáng mạnh mẽ, đi đứng quan thai nói năng ngọt ngào như mật. Khi làm vợ của anh rồi em liền sanh tật, cứ mắng chửi càm ràm rằng rất suốt ngày. Giờ anh như một con chim không lông không lá, còn lại thêm cái lòng. Dù gì anh cũng là chồng, có cái nắng mặn nồng của nghĩa phụ thê. Bao năm dây tựa má trời, sao em lại